Cô nữ sinh chuyển trường xinh đẹp vừa đến đã chỉ định ngồi cạnh tôi, nhưng vừa mới mở miệng đã khiến tôi bị đồng tử địa chấn. Bố ơi, cho con mượn cây bút. Khi tôi còn đang sốc, chưa kịp hoàn hồn, nó lại nhìn hoa khô rồi nói. Lúc này trông mẹ thực sự rất đẹp luôn. Các em học sinh, đây là bạn học mới vừa chuyển đến lớp chúng ta. Bạn mới hãy tự giới thiệu về mình đi. Chào mọi người. Mình tên là Lộ U. Anh em ơi, có mỹ nữ đến kìa. Lại còn cùng họ với mày nữa. Hứa Gia Hoa ngồi bàn trước đột ngột quay đầu lại, làm gián đoạn Lộ Bất Thác đang lén đọc tiểu thuyết. Người họ Lộ đẩy ra đó. Có gì mà lạ đâu. Lộ Bất Thác liếc nhìn bạn học mới trên bục giảng, rồi ánh mắt lại quay trở lại trang sách. Sao mình lại cảm thấy quen thuộc một cách kỳ lạ thế nhỉ? Thưa cô, em có thể ngồi ở đằng kia không ạ? Em thích những chỗ yên tĩnh một chút. Vậy à, được thôi, vậy em cứ ngồi ở đó trước đi. Lộ Bất Thác đang tập trung đọc sách, cho đến khi một mùi hương thoang thoảng xộc vào mũi. Cậu ấy vô thức ngẩng đầu lên và bắt gặp nụ cười ngọt ngào quá mức của người bạn cùng bàn mới. Sao lại ngồi cạnh tôi thế này, Lộ Bất Thác? Bạn mới có thành tích học tập rất tốt. Các vấn đề học tập em có thể hỏi xin ý kiến bạn ấy nhiều hơn. Rõ chưa? Lộ Bất Thác ngẩng đầu nhìn cô giáo một cái, bĩu môi gật đầu. Được rồi. Cả lớp bắt đầu tự học đi nhé. Lộ Bất Thác không quá để ý đến Lộ U bên cạnh, lại tiếp tục cúi đầu đọc tiểu thuyết. Một lúc sau, cậu ấy đột nhiên cảm thấy một cái chạm nhẹ vào cánh tay. Bố ơi, cho con mượn cây bút. Cái gì? Cậu gọi tôi là gì? Bố, cậu nói. Là tiếng địa phương hả? Tiếng phổ thông ở đây không có cái tập tục này đâu. Mượn cây bút thôi, không cần phải gọi bố. Con chắc chắn là không gọi nhầm đâu. Tuy cảm thấy thật khó hiểu, nhưng Lộ Bất Thác vẫn đưa cây bút cho Lộ U. Sau đó lại vùi đầu vào sách, không thèm để ý đến cô bé nữa. Cái người mới này vừa đến đã gọi bố. Thiếu bố đến mức đó sao? Bạn học này, cậu từ đâu chuyển đến vậy? Đông. Trung học số 2 Đông Châu. Trung học số 2 Đông Châu ở thành phố Đông Châu. Có trưởng nghị chưa sao? Bạn đừng nghe cậu ta nói bậy. Đầu óc cậu ta chắc có chút vấn đề. Cậu ấy đối với bạn mới hình như hơi có định kiến nhỉ. Mình tên Hứa Gia Hoa. Tên của bạn nghe hay lắm đó Lộ. U đúng không? Là bố đặt tên cho tôi đó. Bố bạn lời thật đấy. Cái tên này đặt đúng kiểu tiết kiệm công sức ghê. Thật luôn. Tần Uyển Ngưng. Tần Uyển Ngưng. Trời ơi, đẹp quá. Đúng là tượng đài nhan sắc trong giới hoa khôi mà. Ánh mắt Tần Uyển Ngưng vô tình lướt qua lớp học, vừa vặn chạm phải ánh nhìn của Lộ U. Lộ U nhìn thấy Tần Uyển Ngưng, khóe môi khẽ nở một nụ cười nhạt. Mẹ lúc này thực sự xinh đẹp quá đi. Tiết học buổi sáng kết thúc, các học sinh đến nhà ăn chuẩn bị dùng bữa. Suốt cả buổi sáng Lộ Bất Thác không hề nói chuyện với Lộ U. Cậu cảm thấy đối phương thật kỳ quặc. Này ông bạn, mày mau tấn công đi chứ. Khó khăn lắm mới có một mỹ nhân ngồi cùng bàn. Mày không ra tay trước thì bị người khác cướp mất đó. Tấn công cái gì? Mày bị ham à? Nếu mày thích thì tự đi mà tấn công. Tao không hứng thú. Đừng có diễn với tao. Đúng không? Thực tế thì chắc trong đầu mày đang mơ tưởng dữ lắm rồi. Tao hỏi mày nhé. Giả sử có một cô gái lạ mặt vừa mở miệng đã gọi mày là bồ, mày cảm thấy thế nào? Còn có chuyện tốt vậy sao? À, coi như tao chưa hỏi. Tôi có thể ngồi đây không? Lộ Bất Thác và Hứa Gia Hoa đang ngồi ở một bàn trống, chuẩn bị bắt đầu ăn. Bóng dáng Lộ U bỗng nhiên xuất hiện trước mặt họ. Được chứ, ở đây không có ai. Thực ra Lộ Bất Thác không muốn Lộ U ngồi đây. Bao nhiêu chỗ trống không đi, lại cứ thích đâm đầu vào đây, khiến cậu có linh cảm chẳng lành. Nhưng cậu cũng không có lý do gì để từ chối. Thôi bỏ đi, hẹn lần sau vậy. Sao tự nhiên lại đi rồi? Anh em à, tao mới phát hiện ra Lộ U và Tần Uyển Ngưng hơi giống nhau đấy. Có thấy không? Sáng nay tao đã thấy hơi quen mắt rồi, mà không nhớ ra là giống ai. Giờ thì nhớ ra rồi. Bạn ấy hơi giống Hoa Khôi đấy. Vậy sao?
Vậy thì đúng là trùng hợp quá nhỉ. Ở đây có ai ngồi chưa? Tân Uyển Ngưng ngẩng đầu lên, khoảnh khắc nhìn thấy Lộ U. Trong lòng cô thoáng chút kinh ngạc, thầm nghĩ đây chẳng phải cô gái mỉm cười với mình sáng nay sao? Không, không có. Vậy mình ngồi đây được không? Được chứ? Mời ngồi. Sau khi được đồng ý, Lộ U khẽ lên tiếng cảm ơn. Ngay sau đó, ở phía bên cạnh Tần Uyển Ngưng, cô ngồi xuống và bắt đầu dùng bữa. Này, hai cậu quen nhau à? Không quen, mình cảm thấy. Hai cậu trông có nét giống nhau thật đấy. Đường nét khuôn mặt hơi giống nhau nha. Tần Uyển Ngưng ngẩng đầu nhìn Lộ U, phát hiện Lộ U đang cười hì hì nhìn mình. Đúng là có một chút. Bạn học này, cậu tên là gì vậy? Học lớp nào thế? Mình là Lộ U, lớp 6. Hôm nay mình mới chuyển trường đến. Chào bạn mới nhé. Mình tên là Dương Thục. Còn đây là Tần Uyển Ngưng. Hai cậu thực sự rất giống nhau đó. Mình suýt nữa thì tưởng hai cậu là chị em ruột luôn. Đừng nói lung tung. Mình và bạn ấy mới vừa quen thôi. Trong lúc ba người đang trò chuyện, trước mặt lại xuất hiện một bóng người. Họ ngẩng đầu lên và thấy một nam sinh, cứ nhìn chằm chằm vào Tần Uyển Ngưng. Không còn chỗ ngồi nào nữa rồi. Tôi có thể ngồi ở đây không? Tưởng Chính Hạo. Sao lại không còn chỗ ngồi chứ? Chẳng phải vẫn còn rất nhiều chỗ trống sao? Mình thấy cậu rõ ràng là nhắm đến Uyển Ngưng rồi. Ai cha, đều là bạn học cả mà, đừng khách sáo thế chứ. Xin lỗi, chỗ này có người rồi. Đâu có ai đâu, cậu ta. Lộ U đứng dậy giữ lấy Lộ Bất Thác đang định rời đi. Ấn Anh ngồi xuống chỗ trống đó. Lộ Bất Thác sau khi ngồi xuống, nhìn ba bạn nữ mà cảm thấy cực kỳ lúng túng. Cô làm cái gì vậy? Giúp con một chút đi. Nhìn thấy cục diện trước mắt, Tưởng Chính Hạo khó khăn lắm mới lấy hết can đảm, cảm thấy bản thân không còn cơ hội nữa, chỉ đánh bất lực rời đi trước. Bạn trai cậu hả? Đây là anh trai của mình. Lộ Bất Thác nhìn Lộ U với vẻ mặt đầy kinh ngạc. Lúc này anh tin chắc Lộ U chắc chắn là đang gặp vấn đề gì đó. Sáng nay thì gọi anh là bố, bây giờ lại nói anh là anh trai của mình. Nhưng hai người họ cũng chỉ mới quen nhau hôm nay thôi, không còn việc gì khác. Tôi đi trước đây. Lộ Bất Thác đứng dậy liếc nhìn Tần Uyển Ngưng một cái, phát hiện Tần Uyển Ngưng cũng đang nhìn mình. Sau khi ánh mắt hai người thoáng giao nhau, Lộ Bất Thác liền đứng dậy rời đi. Anh trai cậu có vẻ tâm trạng không tốt lắm nhỉ? Có lẽ là do tớ cứ trêu chọc anh ấy suốt thôi. Mà anh trai tớ khá đẹp trai đúng không? Ừ, đúng vậy. Tần Uyển Ngưng bị câu hỏi bất ngờ này làm cho đứng hình. Cô không biết có phải là ảo giác của mình không? Cảm thấy Lộ U và chàng trai lúc nãy cũng có nét giống nhau. Anh em giống nhau là chuyện bình thường. Dù sao thì cũng chẳng thể là quan hệ cha con được đâu nhỉ. Chuyện ở nhà ăn không định giải thích cho tôi à? Giúp một tay đi mà. Có một tên con trai đáng ghét muốn tiếp cận mẹ. Muốn tiếp cận bạn Tần Uyển Ngưng. Cậu quen cậu ấy? Đúng vậy. Trưa nay mới quen thôi. Trưa nay mới quen mà cậu xen vào chuyện của người ta làm gì? Biết đâu người ta là lưỡng tình tương duyệt thì sao? Ai cha. Không đâu, tin tớ đi. Lộ Bất Thác liếc nhìn Lộ U một cái, quyết định không truy cứu chuyện này nữa. Nhưng về vấn đề xưng hô, anh cảm thấy cần phải làm rõ lại lần nữa. Sau này cô cứ gọi tôi là Lộ Bất Thác là được, đừng gọi bừa nữa. Tuy tôi không biết chỗ cô có phong tục gì, nhưng ở chỗ chúng tôi, gọi bạn học là gọi bằng tên. Thế nào là gọi bừa chứ? Ý anh là tiếng bố à? Lộ Bất Thác đột nhiên dừng lại rồi quay đầu, nhìn Lộ U với vẻ mặt nghiêm nghị. Lộ U, tôi nói lại lần nữa, đừng gọi như vậy. Chúng ta chỉ là bạn học thôi. Cô có hơi tự nhiên quá mức rồi đấy. Giọng điệu cảnh cáo của Lộ Bất Thác khiến Lộ U cảm thấy vô cùng hoảng hốt. Cô chưa bao giờ thấy ánh mắt đó của Lộ Bất Thác, điềm tĩnh nhưng lại chứa đựng sự lạnh lùng. Lộ U cảm thấy sống mũi hơi cay cay, hốc mắt cũng dần đỏ lên. Nghe thấy tiếng sụt xịt của Lộ U, Lộ Bất Thác ngẩn cả người luôn. Cậu ấy không ngờ câu nói của mình lại có ảnh hưởng lớn tới Lộ U như vậy. Khóc thật luôn rồi kìa. Cái đó, tôi sai rồi, xin lỗi, tôi không nên nói như vậy. Bạn đừng khóc nữa mà. Đừng khóc nữa, nó bắt nạt bạn thế nào? Nói cho tôi đi, tôi sẽ xử lý nó giúp bạn. Thấy Lộ Bất Thác làm Lộ U khóc, Hứa Gia Hoa cảm thấy đây là cơ hội tốt để thể hiện, giơ tay ra định đánh giả vào Lộ Bất Thác vài cái, cho Lộ U xem. Không được đánh bố. Tiếng quát bất ngờ của Lộ U
khiến tay Hứa Gia Hòa khựng lại giữa không trung. Lộ Bất Thác cũng thấy hơi hoang mang. Chuyện này là sao đây? Hết giận tôi rồi à? Sao lại còn quay sang bảo vệ tôi thế? Cái đó. Bạn học Lộ U, xin lỗi nhé. Tôi nói hơi nặng lời, tôi xin lỗi bạn. Sau này sẽ ổn thôi, được chứ? Con thả lỗi cho bố đấy. Sau giờ tan học buổi tối, trời bên ngoài đã tối mịt. Lộ Bất Thác dọn dẹp đồ đạc rồi liếc nhìn Lộ U. Định bụng chào tạm biệt một tiếng, nhưng rốt cuộc vẫn ngại không nói ra lời. Không ngờ lại đi cùng một hướng về nhà. Trùng hợp vậy, còn ở cùng một khu nữa. Trùng hợp thật đấy. Không ngờ chúng ta lại ở cùng một tòa nhà luôn. Cô ở tầng mấy? Tầng bạn bấm chính là tầng con định đi đấy, ha ha ha. Chuyện này có vẻ không đơn giản rồi. Đúng là trùng hợp đến mức cạn lời luôn. Trùng hợp tới bến luôn. Đúng vậy, con cũng về đến nhà rồi. Cái gì? Cô cũng về đến nhà rồi? Đây là nhà tôi mà. Nhà của bố thì dĩ nhiên cũng là nhà của con rồi. Lộ Bất Thác hít một hơi lạnh. Cậu ấy vốn dĩ chỉ nghĩ là Lộ U có cách xưng hô với người khác hơi kỳ quặc, nhưng tình hình hiện tại khiến cậu ấy cảm thấy nếu không làm gì đó thì nhà cậu ấy sẽ không còn là của mình nữa. Số điện thoại bố mẹ cô là bao nhiêu? Tôi gọi điện cho bố mẹ cô bảo họ đón cô về. Thôi được rồi, con sẽ giải thích với bố. Nghe cho kỹ này. Bố chính là bố của con, còn con là con gái tương lai của bố. Cô bịa, chuyện gì cho nó hạnh phúc tí được không? Chuyện này giả chân quá đi. Lộ U dường như đã lường trước được điều này. Giây tiếp theo, cô ấy lấy ra một tệp tài liệu. Thế nào, tin chưa? Tin cái con khỉ ấy. Tôi đã bao giờ làm cái thứ này đâu. Dù cô có bịa đại ra một cái bản như thế này, tôi cũng chẳng nhìn ra được. Con biết ngay là bố sẽ không tin mà. Con có tiền, con mời bố, chờ đã. Tận mắt thấy báo cáo giám định thì chắc chắn phải tin rồi nhỉ. Lộ Bất Thác hoàn toàn cạn lời. Mời đi giám định huyết thống. Đúng là chuyện chưa từng nghe thấy. Nhưng điều này cũng khiến Lộ Bất Thác cảm thấy có vẻ như Lộ U không hề nói dối. Nhưng nếu vậy thì sự thật này quá chấn động rồi. Vậy sao cô lại xuất hiện ở đây? Cô mấy thời gian à? Tương lai thực sự phát minh ra thứ đó rồi sao? Không hẳn đâu, con cũng không biết tại sao nữa. Con chỉ ngủ một giấc thôi. Tỉnh dậy là đã ở đây rồi. Đúng vậy. Đầu óc Lộ Bất Thác bắt đầu không kịp xử lý nữa rồi. Sợ làm phiền hàng xóm ở hành lang, anh đành né người để Lộ U vào nhà trước. Ông bà nội không có nhà sao? Họ ở dưới quê, cách đây khá xa, nên bố thuê nhà sống một mình. Cái này mà cô không biết à? Chẳng phải cô là con gái tôi sao? Con không biết. Bố có mấy khi kể cho con nghe chuyện thời cấp 3 đâu. Sao con biết được chứ? Bố có biết chuyện thời cấp 3 của ông bà nội không? Hả? Không biết. Lộ Bất Thác chăm chú quan sát. Lộ U đang ngồi trên sofa. Hình như đúng là có chút giống mình, nhưng mà lông mày và mũi các thứ lại không giống mình lắm. Chắc là giống mẹ cô ấy hơn nhỉ. Cô nói cô là con gái tôi. Vậy mẹ cô là ai? Bố đoán xem. Bắt tôi đoán à? Vậy chắc là người quen rồi. Nhưng mình cũng quen không ít con gái. Rốt cuộc ai sẽ là mẹ của con bé đây? Lộ Bất Thác suy nghĩ một hồi, rồi thiếu tự tin thốt ra một cái tên. Mê mơ. Cao Ngọc Giai à? Nghe thấy cái tên Cao Ngọc Giai, Lộ U bật dậy khỏi ghế sofa, lao về phía Lộ Bất Thác. Cao Ngọc Giai là ai thế hả bố? Cao Ngọc Giai là ai mà bố lại có quan hệ mờ ám thế? Sao bố lại có thể nói người khác như thế chứ? Bố chưa dạy con là không được nói bậy sao? Mấy câu này đều là học từ bố đấy. Mẹ con chẳng bao giờ nói bậy cả. Thế thì bố chịu rồi. Rốt cuộc mẹ con là ai thế? Gợi ý chút đi. Con trông khá là giống mẹ đấy. Thế này mà còn không nhận ra sao? Trông giống. Mày ơi, tao mới phát hiện Lộ U và Tần Uyển Ngưng hơi giống nhau đấy. Không lẽ nào? Lộ Bất Thác cười tự giễu, trong lòng đã có câu trả lời, nhưng không dám tin. Chẳng lẽ là người đó? Không thể nào. Người bố đang nghĩ chính là mẹ con đấy. Thật sao? Tần Uyển Ngưng là mẹ con à? Vâng.
Ha ha ha, bố không đùa đấy chứ, đương nhiên rồi. Ai lại lấy mẹ ruột ra đùa chứ, khó nói lắm. Giờ từ mẹ sắp thành tính từ luôn rồi. Ở trường có đầy người gọi Tần Uyển Ngưng là mẹ đấy. Ai dám tranh giành mẹ với con. Lộ U bĩu môi, cả khuôn mặt hiện rõ vẻ không vui. Trông chẳng khác gì một chú mèo nhỏ đang giữ đồ ăn. Rất nhiều người. Vậy sao bố không mau cướp mẹ? Về đi, bố việc gì phải làm thế? Mà nói thật, bố vẫn thấy nó hơi ảo. Bố với cô ấy bây giờ còn chưa quen nhau, sau này lại có đứa con gái lớn nhường này sao? Đúng vậy. Hình như hai người trở thành bạn từ thời đại học. Sau đó rất lâu hai người mới chính thức yêu nhau. Bố còn gì mà không tin nữa chứ? Con chẳng phải là minh chứng sống sao? Vậy thì cứ để mọi chuyện phát triển theo tự nhiên đi. Dù sao sau này chắc chắn chúng ta sẽ là một gia đình. Giờ cũng không cần vội, hoặc là... Tương lai đã xảy ra chuyện gì ngoài ý muốn sao? Tờ giấy giám định huyết thống này từ đâu mà có? Gia đình bình thường sao lại có thứ này chứ? Lộ U khẽ khựng lại, ngẩn người 2 giây rồi khóe môi nhếch lên. Hèn gì mà mẹ lúc nào cũng khen bố thông minh, tư duy bình thường thôi. Không tính là thông minh gì đâu. Tờ giấy giám định huyết thống này là bố của tương lai. Đưa con đi làm đấy, bố nghi ngờ con không phải con ruột sao? Phải. Tuy hai người đã kết hôn và có con nhưng lại thường xuyên cãi vã. Mỗi lần con đi học về, lúc nào bố mẹ cũng cãi nhau, cứ thế mãi. Mẹ không chịu nổi nữa nên đã bỏ nhà đi, để con lại bên cạnh bố. Rồi bố lại nghi ngờ con không phải con ruột. Thế là đưa con đi giám định, cãi nhau. Vì nhiều chuyện lắm. Áp lực họ hàng, quan điểm khác biệt. Họ cảm thấy đối phương không hiểu mình, vân vân. Chỉ một chút chuyện nhỏ thôi cũng cãi nhau được, thật đấy. Tính tình bố tệ đến mức đó sao? Lời kể của Lộ U khiến Lộ Bất Thác hơi thắc mắc. Cảm giác không giống việc mà tính cách bố có thể làm. Theo nhận định của con là do nền tảng tình cảm của hai người không vững. Lúc yêu đương không tận hưởng quá trình yêu, nên sau này mới hay cãi vã. Con đến đây chính là để thay đổi tất cả chuyện này. Bố phải khiến mẹ yêu bố đến mức không thể cứu vãn. Như thế mới cứu được cuộc hôn nhân sau này. Thật sự cần thiết vậy sao? Trừ phi sau này bố muốn làm ông bố đơn thân. Chắc chắn là không rồi. Vậy thì từ bây giờ bố phải cố gắng lên, vì gia đình tương lai của chúng ta, được không? Sao thế? Có vấn đề gì à? Nhưng mà tôi thấy bây giờ mình chẳng thích cô ấy. Cô ấy nổi tiếng quá, tôi không thích người quá nổi tiếng. Ôi dào, mới đầu chắc chắn là chưa có cảm giác gì rồi. Từ từ tiếp xúc là được mà, nếu không sau này hai người sao kết hôn được? Hay là để lên đại học rồi tôi mới theo đuổi nhé. Giờ cũng chẳng có cơ hội mấy. Những người theo đuổi quanh cô ấy quá nhiều, và lại tôi cũng không thân với cô ấy. Sợ gì mấy người theo đuổi chứ bố. Chẳng phải con đang ở đây sao? Con chính là át chủ bài của bố mà. Thế này còn chưa đủ để bố tự tin sao? Không phải. Nhưng tôi cũng không thể chạy đến trước mặt cô ấy bảo, nhìn xem, đây là con của hai chúng ta trong tương lai. Thế nên giờ hãy ở bên tôi đi. Như vậy chẳng phải sẽ bị người ta coi là bị thần kinh sao? Nhưng con sẽ giúp bố mà. Yên tâm đi. Cha con đồng lòng. Tắt biển Đông cũng cạn. Nhìn đôi mắt sáng rực của Lộ U, Lộ Bất Thác cảm thấy mình có lẽ thực sự làm được. Được rồi, tôi biết rồi. Nhưng mà từ từ thôi được không? Trực tiếp với người ta quá không tốt đâu. Dĩ nhiên rồi. Dù sao thì mục đích của con chính là để hai người bồi đắp nền tảng tình cảm. Chắc chắn phải từ từ rồi. Thế thì được, chẳng ngờ sau này lại có một đứa con gái khỏe mạnh xinh xắn thế này. Tương lai mình cũng đỉnh phết đấy chứ. Được rồi. Phòng của con ở đâu thế? Không lẽ con định ở lại đây sao? Chứ sao nữa? Con làm gì có chỗ nào để ở? Con cái không ở nhà bố mẹ thì còn đi đâu được chứ? Nhưng bố chỉ có một phòng ngủ thôi. Vậy thì con ngủ sofa. Thôi để bố ngủ sofa cho. Tuyệt quá, cảm ơn bố nhé. Con có cần dọn dẹp chút không? Bố à, phòng chắc là khá sạch sẽ nhỉ. Ga, giường các thứ lát nữa bố lấy cái mới cho.
Con thay vào là được, không phải. Ý con là có thứ gì không tiện để con thấy không? Chắc là không có đâu. Tủ quần áo của bố ở ngoài, không có trong phòng ngủ. Trong phòng không có gì đâu, không có kiểu bạn gái bí mật không được đụng vào sao? Vớ vẩn, con cũng biết nhiều quá nhỉ, con. Dù sao cũng là người trưởng thành rồi mà. Đâu đến mức không biết gì. Con nghe nói nhà mấy ông con trai sống một mình, đều có mấy thứ không thể để ai biết. Bố không có đâu. Tắm xong, Lộ Bất Thác nằm trên sofa, chuẩn bị tắt đèn đi ngủ. Lúc này, điện thoại bỗng hiện lên một tin nhắn. Lão Lộ, ngủ chưa? Đang định ngủ đây. Hỏi mày cái này, sáng mai tao định mua đồ ăn sáng cho Lộ U. Mày thấy nên mua món gì? Cho Lộ U, tại sao? Vớ vẩn, tán em mày chứ sao? Tranh thủ lúc em mày mới đến chưa ai ra tay, tao phải nhanh chân. Nhìn thấy tin nhắn, ngón tay Lộ Bất Thác vô thức siết chặt thành nắm. Đấm, anh cau mày nhìn chằm chằm vào tin nhắn trên điện thoại. Không được, mày không được tán em ấy. Tại sao chưa hả bạn hiền? Gì vậy? Mày muốn tán à? Hôm nay mày bảo không có hứng thú mà. Tao không hứng thú nhưng mày không được tán. Không phải chứ bạn hiền. Quá đáng quá rồi đó, mày không tán cũng không cho người khác tán. Lộ Bất Thác cạn lời luôn rồi. Cậu không thể nói Lộ U là con gái tương lai của mình. Lời này mà nói ra thì ngày mai hứa Gia Hoa chắc chắn sẽ coi cậu là thằng tâm thần thật sự. Bảo là em gái thì chắc nó còn phấn khích hơn nữa. Chắc chắn sẽ quay sang gọi mình là anh rể luôn. Thôi được rồi, mày muốn theo đuổi thì cứ tự nhiên. Cứ trả lời vậy đi, rồi mình sẽ tự để mắt tới. Không để nó có hành động nào quá trớn. Mày phải giúp tao để nhé bạn hiền. Tao không giúp được đâu, tao cũng đang bận đây. Mày cũng định hành động à? Là ai thế? Cao Ngọc Giai hả? Đừng có nhắc cô ấy trước mặt Lộ U, tao xin mày đấy. Em, cái ghế sofa này đúng là mua không sai mà. Ngủ thấy cũng khá thoải mái. Lộ Bất Thác ngủ dậy rồi vào nhà vệ sinh rửa mặt. Vệ sinh xong anh nhìn cánh cửa phòng ngủ đang đóng chặt. Anh khẽ nhíu mày. Lộ U, dậy đi, đến giờ đi học rồi. Cái cảm giác kỳ quái này thật là... Con buồn ngủ quá bố ơi. Hay bố xin nghỉ học giúp con đi. Con bị hâm à, bố xin nghỉ kiểu gì được. Chẳng lẽ gọi điện cho giáo viên bảo tôi là Lộ Bất Thác, cũng là bố của Lộ U. Cho con tôi xin nghỉ một hôm à. Đừng có lời nữa, mau dậy đi. Bố ơi đi thôi. Đi thôi, mau đi thay đồ rồi rửa mặt đi. Đồng phục tối qua bố giặt rồi treo ở ban công đấy. Phải xong xuôi trong vòng 20 phút đấy nhé. Đã xong chưa vậy? Nhanh lên không thì muộn bây giờ. Đến đây, đến đây. Đi thôi. Con có ăn không? Có chứ. Con muốn ăn bánh bao thịt. Thế con ăn ít thôi. Đến trường chắc là có người mang đồ ăn sáng cho con đấy. Hả? Ai cơ? Nhớ đến chuyện tối qua Hứa Gia Hoa nói muốn tán Lộ U. Lộ Bất Thác thấy hơi lấn cấn trong lòng. Nhưng giờ anh cũng chỉ có thể quan sát xem Lộ U nghĩ thế nào. Này U, con thấy Hứa Gia Hoa ấn tượng thế nào? Là cái cậu ngồi bàn phía trước bố ấy. Con chẳng có ấn tượng gì cả. Chỉ thấy là hơi xén số một tí. Thế thì tốt, đợi bố chút. Bố đi mua bánh bao. Con không ăn nổi nữa đâu bố. Con mới ăn có một cái thôi mà. Không ngon à? Bố ơi là mẹ kìa. Mẹ đến rồi. Bố mau qua chào hỏi đi. Bố qua chào hỏi kiểu gì? Bố còn chưa quen người ta nữa. Anh để con dẫn bố đi. Con làm gì vậy? Như này sẽ làm cô ấy sợ mất. Không đâu. Con sẽ phối hợp với bố. Cứ tùy cơ ứng biến nhé. Khi họ chạy được một nửa quãng đường, đột nhiên một nam sinh lao ra.
xuất hiện ngay trước mặt Tần Uyển Ngưng. Vãi thật, đây chẳng phải là gã ở nhà hàng hôm qua sao? Kế hoạch thay đổi, lên đi Pikachu. Cậu có đói không? Ăn bánh bao không? Nhân thịt nguyên chất đấy. Gái cậu là ai vậy? Bị bệnh à? Cái đó, xin lỗi nhé người anh em. Tôi không cố ý đâu, trượt chân thôi. Sao rồi? Cậu không sao chứ? Không sao. Lộ U. Là mình đây. Chào buổi sáng nhé. Tưởng Chính Hạo nhìn thấy Lộ U, lập tức nhận ra cô ấy. Kẻ phá hỏng chuyện ở nhà ăn trưa qua chính là cô ta. Hôm nay lại là cô ta. Nhìn thấy cơ hội bị phá hỏng, Tưởng Chính Hạo chỉ có thể hậm hực quay người vào trường. Cái đó, bạn không sao chứ? Thấy Tần Uyển Ngưng chủ động bắt chuyện với Lộ Bất Thác, mắt Lộ U sáng rực lên, nháy mắt điên cuồng với Lộ Bất Thác. Lời thoại kìa. Ồ, tôi không sao. Tôi vô ý nên bị ngã thôi. Làm phiền hai người nói chuyện rồi, xin lỗi nhé. Không sao đâu, không sao đâu. Được rồi, vậy chúng mình đi trước đây, gặp lại sau. Bố làm gì mà vội đi thế? Vào trường cùng mẹ có phải tốt không? Con có thể trò chuyện thêm lúc nữa. Bố ngốc quá đi. Mấy chuyện này phải tiến triển từ từ chứ. Buổi sáng chào hỏi một tiếng, để mẹ ấn tượng sâu hơn về bố là đủ rồi. Vậy lần tới lúc gây ấn tượng, con có thể dịu dàng hơn chút không? Làm thế này hao bố quá đi. Con có thực sự coi tôi là bố không đấy? Hi hi. Chẳng phải lúc đó tình hình khẩn cấp sao? Con không có cố ý đâu. Con xin lỗi mà. Lộ U, cậu ăn sáng chưa? Tớ có mang theo này, cậu ăn không? Tớ không ăn đâu, cảm ơn nhé. Hứa Gia Hoa bị từ chối thẳng thừng, có chút bẽ mặt. Dù là nằm trong dự tính, nhưng vẫn thấy hơi ngại ngùng. Đành quay sang nhìn Lộ Bất Thác ở bên cạnh. Mời mày ăn sáng này anh em. Không ăn. Tao ăn rồi, à đúng rồi. Ở đây vẫn còn cái bánh bao thịt, mày ăn đi, không cần cảm ơn. À, sáng nay lúc đi mua đồ sáng tao gặp Lộ U. Đây là bánh bạn ấy mua nhưng ăn không hết, nên đưa luôn cho tao, tao cố ý để dành cho mày đấy. Thì ra là vậy. Ngon quá, đúng là siêu ngon luôn. Lần tới tao cũng đi mua. Bánh bao nhà nào thế? Quán ăn sáng ở gần trường mình ấy. Cái bánh bao này chẳng ngon chút nào. Sao cậu ta lại thấy ngon được nhỉ? Ai mà biết, chắc khẩu vị cậu ta mặn. Lúc này, bạn cùng bàn của Hứa Gia Hoa quay sang vỗ vào tay cậu ta. Thôi đi, đừng có suốt ngày làm phiền bạn mới nữa. Cậu làm vậy là bị người ta ghét đấy. Sau này nếu có ai làm phiền cậu, cứ bảo tớ nhé, tớ sẽ giúp cậu đuổi họ đi. Cảm ơn nhé, bạn học ở đây tốt thật đấy. Kết bạn nhé, được thôi. Tớ gọi cậu là U được không? Được chứ, tên cậu là Cao Ngọc Giai nhỉ?